Alo, nghe đây. Anh ơi, em là gái chưa có người yêu, anh có thể làm review Metal Build Style được không? À, được chứ. Nghe giọng dễ thương thế này thì ai mà từ chối cho nổi. Dạ vậy nhờ anh nha. Sẵn cho hỏi. Ồ, buồn ghê chưa? Thôi vào việc luôn. Chào mọi người đã quay trở lại với bài review Metal Build Chai phiên bản Timecy Nation 2022. Hôm nay mình sẽ cùng mọi người xem thử em nó có thực sự đáng để xuống tiền không nhé. Em này là hàng sự kiện nên có ảnh bìa riêng. Phần này thì mình để mọi người cảm nhận nha, chứ cá nhân mình thấy bìa em này không quá nổi bật. Mặt trước hộp, Chai trong dáng cầm súng ngắn đôi, nhìn đức chiến. Tông màu xám đen chủ đạo, điểm thêm vài chi tiết đỏ nhẹ, cho cảm giác tối màu và lạnh. Ở mặt sau, hãng khai nhiều dán bâu, khoe rõ vũ khí và bắt. Em này xuất hiện trong episode Gundam Seed CA73 Stargazer. Trong phim, em này kiểu thợ săn giáp, nhưng trận cuối gặp Stargazer thì tạch. Tên niêm phong hình tròn. Giờ thì vào phần bên trong, vẫn như thường lệ nhưng vừa được đặt trong hộp mút khá chắc chắn. Đi kèm là một túi ni lông chứa khoảng 8 món phụ kiện, cụ thể như sau: gồm 2 băng đạn súng lục, 2 khớp nối A và B, 2 chuôi kiếm và 2 giáp vai. Tri-Noi là biến thể nâng cấp từ Tri Gundam nên tổng thể nhìn khá giống. Khác biệt rõ nhất nằm ở phần sừng và giáp sau gót. Về biên độ thì em này tương tự như Tri nên phần này mình xin phép không nói lại. Mọi người có thể xem lại video về Tri để tham khảo chi tiết hơn. Để hoàn thiện form Tri-Noi chỉ cần gắn 2 giáp vai. Phần này được bút cao, nhọn, nhìn khá quyền lực, kiểu thiết kế mà thường thấy dành cho chỉ huy. Tiếp theo là thay 2 bát màu đen, rồi thì chọn mang theo chuôi beam hoặc băng đạn. Hai phần này dùng khớp bi nên mọi người có thể linh hoạt điều chỉnh theo ý mình. Tuy nhiên băng đạn khá dễ tuột, nhất là khi tạo dáng, nên mình thường ưu tiên dùng chuôi beam cho chắc chắn hơn. Các băng đạn dành cho cặp súng lục có thể hoán đổi vị trí lại với nhau. Nếu mọi người mua hàng second hand thì ngoài 8 món phụ kiện trong túi ni lông, nhớ kiểm tra thêm giúp mình 3 bát này, gồm một giáp cổ, 2 giáp váy sau. Mấy phần này khá dễ thiếu mà lại ảnh hưởng nhiều đến form tổng thể. Phần bắp chân của Tri-Noi giống với Strike cũng có thể mở ra. Đầu tiên là cặp súng lục nhỏ gọn, phần băng đạn bên trong có thể tháo rời. Khi không sử dụng, súng được treo gọn ở hai bên hông, vừa tiện vừa giữ form rất đẹp. Súng có thể điều chỉnh linh hoạt nhiều tư thế. Hãng cũng cung cấp thêm 2 phần khung để gắn vào đuôi súng lục. Tuy nhiên cá nhân mình thấy gắn vào cũng không đẹp. Thậm chí mình nhìn thấy nó hơi dư nên mình ít khi dùng. Cũng như nhiều mẫu Metal Build khác, em này được trang bị một cặp beam saber quen thuộc. Khay này thì chứa toàn bộ vũ khí cùng phần cánh, kèm theo hiệu ứng năng lượng cho đao. Còn khay này thì chứa các cặp tay, bay, trụ đỡ clear và phần chân đế. Ngoài ra vẫn còn một số món phụ kiện bị bay che khuất. Mọi người chỉ cần nhấc tấm bay ra là sẽ thấy. Beam Rifle, khẩu súng trường quen thuộc của dòng Tri, dường như là trang bị tiêu chuẩn. Cách thiết kế và gắn súng sau lưng vẫn giống Tri thông thường. Tuy nhiên, điểm này mình chê nè, súng treo sau lưng khá dễ rơi, đặc biệt là khi tạo dáng thì gần như 10 lần thì hết 9 lần lại bị tuột, khá phiền. Tiếp theo là cặp súng dài High Energy Beam Rifle. Đi kèm với đó là phần phóng lựu, có thể tháo rời khá hay. Ở đuôi súng có chốt ẩn để treo vào hông, nhìn khá tiện và gọn. Tuy nhiên, giống các khẩu súng trước, phần treo này không quá chắc. Chỉ cần vô tình chạm nhẹ hoặc trong lúc tạo dáng là súng dễ bị rơi ra.
Bộ kit tiếp theo là dây móc, gồm 2 dây có thể uốn cong theo ý người chơi để tạo dáng. Phần này dùng để khống chế đối thủ và được bố trí ở bàn tay, bàn chân cũng như trên backpack. 2 bàn tay xòe để gắn dây móc. Tuy nhiên theo khuyến cáo thì phần chốt này khá dễ gãy, nên khi gắn dây móc vào tay, chân hay backpack, mọi người nên thao tác nhẹ nhàng và cẩn thận một chút. Cái giác bao này sao mà nó phèn dữ vậy trời. Phần cuối cùng là Park. Có thể nói đây chính là điểm nhấn quan trọng nhất của phiên bản Tri-Noise, tạo nên nét đặc trưng và độ ngầu riêng cho em này. Như mọi người thấy, phần khớp kim loại trên backpack nên khi cầm vào cho cảm giác khá đầm tay. Backpack được trang bị hệ thống đa khớp, giúp cánh có thể xòe rộng, nâng hạ linh hoạt hoặc thu gọn ôm sát lưng. Các khớp hoạt động ổn định nên khi dang cánh lớn vẫn giữ form tốt, không bị xệ nhiều. Nhờ đó mà phần này vừa đẹp vừa hỗ trợ bow rất hiệu quả. Chưa hết nữa, mỗi lần xoay hay bẻ khớp còn phát ra tiếng cạch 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 nghe rất sướng tai. Đã thì thôi rồi. Chưa hết, phần cánh còn tích hợp thêm 2 thanh kiếm dài. Cách giấu kiếm cũng khá gọn và tiện, khi cần chỉ việc lấy ra dùng, nhìn vừa hợp lý vừa không làm rối tổng thể. Khi lấy ra chỉ cần kéo nhẹ là được, còn lúc lắp vào thì gạt phần bắt xám rồi ấn nhẹ, đến khi nghe tiếng tách là đã vào khớp. Cặp kiếm có form dài, lưỡi sắc, phần chuôi và thân làm khá đơn giản, không quá nhiều chi tiết. Khi kết hợp với hiệu ứng beam nhỏ thì nhìn cũng được, nhưng chưa thực sự nổi bật. Nếu mọi người thấy hỏa lực tầm xa chưa đủ thì Tri-Noise còn được trang bị thêm cặp pháo kép trên Park. Cặp pháo này có các khớp gập và xoay, nên mọi người có thể điều hướng linh hoạt theo nhiều hướng khác nhau. Nói cho dễ hiểu thì có thể chỉnh pháo hướng ra phía trước, xoay sang hai bên hông hoặc thậm chí đưa ra phía sau lưng để bắn, khá linh hoạt trong việc tạo dáng. Hai khẩu pháo cũng có cơ chế tách lớp, nhưng bên trong chỉ là nhựa thường nên nhìn không quá ấn tượng. Cá nhân mình thấy để nguyên còn đẹp hơn là tách ra. Tới phần trưng bày thì hãng làm khá đầy đủ, thậm chí còn trang bị các trụ trong suốt để đỡ cặp cánh khi dang ngang, cho thấy sự chăm chút khá kỹ từ hãng. Đó là phần khen, giờ tới phần chê nè. Hai mối A và B để đỡ body thì hãng làm hơi chán. Nếu để trụ vuông góc thì giữ ở mức tạm ổn, nhưng khi chỉnh nghiêng ra trước hoặc ra sau thì phải canh chỉnh khá vất vả, không được thoải mái cho lắm. Mối nối làm mình nhớ tới Tri Cruise Grand Lam cũng tương tự như vậy. Nói chung phần mối nối của mấy dòng Tri hãng làm chưa ổn, nhưng Tri Infinity thì lại là một câu chuyện khác. Khác như thế nào thì mọi người xem lại bài review Tri Infinity của mình nha. Phiên bản này hãng cho 5 cặp bàn tay thay thế. Dòng Mountain Build thì luôn đi kèm set hướng dẫn khá chi tiết về biên độ. Ngoài ra em này vẫn dùng chung được các gói Tri Pack, nên mọi người có thể tùy biến thêm theo ý thích. Một điểm mình cực kỳ thích ở dòng Tri là phần bàn chân có thể mở rộng ra, giúp tăng độ bám và đứng vững trên mặt phẳng. Tri-Noise nặng khoảng 473 gram, chiều cao từ chân đến đỉnh bê phim rơi vào khoảng 19 cm. Mọi người đã mê Tri-Noise Battlefield chưa? Đây là hàng sự kiện Taimeshi Nation 2022. Mỗi năm thường chỉ có một mẫu nên khá đáng cân nhắc. Điểm hay là gần như toàn bộ vũ khí đều gắn trên người, không phải kết hợp, trừ hiệu ứng kiếm. Trưng bày lên dù tông tối nhưng vẫn nổi bật. Tuy nhiên, giá hiện tại đã tăng khoảng 1,4 lần so với giá pre-order, nên mọi người cân nhắc kỹ trước khi xuống tiền. Bài review của mình đến đây là kết thúc.
Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Bye bye và hẹn gặp lại.